Xin chào tất cả các bạn. Trên tay mình đang là một bản CV được làm hoàn toàn từ website canva.com và miễn phí. Với bản CV này thì tất cả những thông tin liên hệ, kỹ năng chuyên môn, quá trình làm việc và kinh nghiệm làm việc được trình bày gọn gàng trên một trang giấy. Với bản CV này thì mình đã nhận ngay được lời mời phỏng vấn từ nhà tuyển dụng. Nếu phải có 2 từ để mô tả một bản CV hiệu quả thì đó chính là chuyên nghiệp và ấn tượng. Bạn cũng có thể tạo ra một bản CV như vậy và trên một công cụ hoàn toàn miễn phí, đó là canva.com. Và bây giờ hãy cùng mình xem hướng dẫn ngay nhé. Mình sẽ vào trang chủ của canva.com. Nếu bạn vẫn chưa biết cách để đăng ký tài khoản Canva thì hãy xem video mình để link ở phần mô tả bên dưới. Đặc biệt thì mình cũng đang có chương trình là tặng 1.000 tài khoản Canva Pro thì các bạn có thể tham khảo. Ok, chúng ta sẽ vào canva.com. Đây là giao diện sau khi bạn đăng ký thành công. Bạn vào phần mẫu, mục cá nhân thì sẽ có phần sơ yếu lý lịch. Thì đây chính là nơi tập hợp các mẫu CV. Hoặc một cách khác đó là trên thanh công cụ tìm kiếm thì bạn hãy gõ chữ là CV thì nó sẽ ra cái sơ yếu lý lịch ở trên đầu thì bạn chọn vào. Còn nếu bạn chọn ở những phần bên dưới này thì nó sẽ ra không đủ bộ. Đấy thì bạn chọn cho mình là sơ yếu lý lịch để ra đầy đủ tất cả các mẫu sơ yếu lý lịch để bạn có thể có được nhiều sự lựa chọn nhất. Và chúng ta có tới 1460 mẫu để bạn lựa chọn. Bạn hãy lướt xem thì sẽ thấy rất là nhiều mẫu. Thực sự là mình thấy mẫu nào cũng đẹp luôn. Trên mỗi CV thì bên dưới tên người ứng tuyển là vị trí công việc. Thì đây có thể là một gợi ý cho bạn để bạn tìm được mẫu CV phù hợp với lại vị trí mà mình ứng tuyển và phù hợp với cả phong cách của bạn. Đây mình cho to lên thì bạn có thể nhìn thấy được rõ ràng hơn. Đấy, những cái vị trí công việc. Ở đây thì sẽ có mẫu cho tài khoản thường và mẫu cho tài khoản Pro. Nếu bạn chưa đăng ký một tài khoản Pro thì lưu ý là phải chọn các mẫu miễn phí. Nếu không thì sau khi mà thiết kế, Canva sẽ yêu cầu bạn thanh toán tiền khá là đắt. Một mẫu này bạn có thể mất vài đô la. Ok, vậy thì mình sẽ chọn một mẫu miễn phí để làm thử cho các bạn. Ở đây mình sẽ làm một CV của mình để ứng tuyển vào vị trí là nhân viên marketing. Để xem có mẫu nào phù hợp không. Mình thích một mẫu thu hút một chút và độc đáo. Đây, mình sẽ chọn mẫu này. Cũng là một mẫu miễn phí các bạn nhé. Rồi, mình sẽ bấm vào và sửa lại các cái thông tin ở trên này. Các bạn sẽ thấy rằng nó rất là đơn giản thôi. Rồi, bây giờ mình sẽ, trước hết là mình sẽ đặt tên cho CV này. CV nhân viên marketing _ Vũ Hương Thảo. Đấy, cái phần đặt tên này thì mình sẽ làm chuẩn luôn để khi tải xuống thì mình có thể gửi cho nhà tuyển dụng luôn. Rồi các bạn kéo chuột ở phần thanh công cụ ở bên dưới để cho to mẫu thiết kế lên. Và chúng ta sẽ thay thế các thành phần ở trong này, gồm có những cái chữ tiếng Anh này, những cái đầu mục này và ảnh nữa, thì mình sẽ thay thế tất cả các phần này. Rồi, ok, trước hết là phần contact là liên hệ. Thay tên vào đây, liên hệ và điền ở bên dưới thì điền họ tên và email. Nếu bạn có website thì hãy điền vào đây. Còn nếu bạn không có thì hãy điền một cái mục khác. Ví dụ như là ngày tháng năm sinh, hoặc là đường link dẫn đến trang Facebook cá nhân của bạn, hoặc là kênh TikTok của bạn. Cái kênh nào mà bạn đang cảm thấy là mình đang làm tốt thì hãy show nó ra. Cái hình biểu tượng này thì nó không phù hợp lắm cho một website, cho nên mình sẽ vào thành phần này và chọn một cái hình khác để thay thế vào đây. Mình bấm chữ là website để tìm cái thành phần. Đấy, còn nếu của bạn là trang Facebook hoặc là TikTok hoặc là ngày tháng năm sinh thì bạn cũng có thể đánh vào ô tìm kiếm để tìm biểu tượng khác nhé. Sau đó bạn bấm vào ô màu, kích vào thành phần đó, bấm vào chọn màu thì có thể đổi được màu cho cái biểu tượng này, cho nhỏ nó lại, cho bằng với biểu tượng cũ, xóa biểu tượng cũ đi và thay thế hình vào. Thì Canva sẽ cho phép bạn có thể căn chuẩn để nó thẳng hàng với lại hai cái biểu tượng ở bên trên. Rồi, đấy, vậy là mình đã thay xong. Tiếp theo mình sẽ thay sang đến phần skill. Rồi, mình đưa các kỹ năng của mình vào và các dấu chấm này thì để thể hiện cái mức độ của kỹ năng, được điểm cao hay là thấp. Thì ở mỗi CV thì có cách thể hiện khác nhau. Thì việc của bạn là xem lại mẫu của mình và làm đúng như vậy thôi. Ok, mình sẽ làm nhanh phần này.
Bạn có thể thêm bớt các thành phần nhé. Nếu mà bạn của bạn ít hơn thì bạn sẽ xóa bớt đi những cái không cần thiết. Còn nếu của bạn nhiều hơn thì hãy thêm vào bằng cách là bấm nút Enter, thì nó sẽ hiện thêm cái dòng tiếp theo để bạn điền vào. Khi mà muốn đổi màu cho một thành phần nào thì bạn chỉ cần kích vào thành phần đó và chọn biểu tượng đổi màu ở bên trên. Các bạn cứ xem lại kỹ những cái phần mình làm ấy thì sẽ hiểu được về cái việc đổi màu này nhé. Ở đây thì mình đang thay đổi màu là mình sẽ để cho các thang màu là màu trắng. Còn các kỹ năng của mình đến mức độ nào thì mình sẽ chuyển cái nút màu trắng ở mức độ đó sang màu ghi. Sau khi làm xong ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái đoạn này nó có rất là nhiều chữ và những cái dấu chấm tròn nhỏ như thế này. Thì đây là những thành phần đang tách rời nhau. Thì mình sẽ ghép nhóm các thành phần này lại để bằng cách bôi đen này, các bạn bôi đen. Đấy thì là và bấm vào chữ nhóm thì sẽ ghép được nhóm của các thành phần này lại. Thì khi mà bạn di chuyển thì sẽ di chuyển cả cụm này luôn. Rồi và mình sẽ tiếp theo mình sẽ thay đến phần học vấn. Thay tên trường vào đây. Mình chỉ có một trường đại học thôi nên đoạn này thì lát nữa mình sẽ thay thế bằng một cái phần khác. Bây giờ mình sửa sang cột thứ hai. Sang cột ở giữa mình sẽ thay tên của mình vào. Ở chỗ này các bạn thấy tên đang hơi bị dài, các bạn vào phần giãn cách chữ mình giảm từ 150 xuống 50. Đấy là chữ đã ok rồi. Ok, khoảng cách dòng thì không cần quan trọng, để nguyên. Rồi, và cho đậm chữ lên để nổi bật hơn. Ok, bây giờ mình sẽ thay tiếp đến các thành phần ở đây nhé. Bạn điền vị trí công việc của bạn. Ở đây mình ghi là marketer này. Rồi và đoạn này sẽ là một đoạn rất là quan trọng để bạn thể hiện với nhà tuyển dụng về những cái đặc điểm nổi bật của bạn, cái kỹ năng chuyên môn nổi bật của bạn. Và cũng cho họ thấy được cái thiện chí muốn làm việc của bạn. Hãy nói đúng trọng tâm, hãy nói những điều mà nhà tuyển dụng mong muốn ở một ứng viên. Thì mình có một tip cho bạn, đó là hãy xem yêu cầu công việc nhà tuyển dụng cần người như nào. Thì các bạn có thể dựa theo cái khung đó để viết về cái của bạn. Và tất nhiên là phần này chúng ta phải viết đúng chứ không được viết sai. Sau khi viết xong thì bạn sẽ thấy là cái này thì dài hơn, dòng này ngắn hơn, đúng không? Nhìn nó không được đẹp mắt. Thì bạn hãy chọn cả cái khung này, sau đó bấm vào nút này để điều chỉnh. Tiếp theo về chuyên môn. Phần này sẽ để ghi ra những công việc bạn có thể làm. Từ các kỹ năng mà bạn có thì nó sẽ được chuyển hóa thành các công việc cụ thể như thế nào. Và những đoạn này thì sẽ giống với lại phần mô tả công việc ở trong bài tuyển dụng của nhà tuyển dụng. Thì bạn hãy đọc kỹ phần này và xem là mình có thể làm được những việc gì mà phù hợp. Và tất cả những việc gì mà bạn nghĩ rằng là nó sẽ giúp ích cho công việc thì hãy ghi vào đây. Với các bạn sinh viên mới ra trường mà có ít kinh nghiệm thì các bạn có thể ghi những cái trong quá trình học tập bạn đã từng trải qua chẳng hạn, hoặc là trong quá trình đi thực tập, hoặc là kể cả là đi tình nguyện viên, bạn có thể làm được những việc gì mà bạn thấy là phù hợp cho cái vị trí ứng tuyển này thì bạn cũng đề xuất, cũng nên ghi vào đây. Đó, vậy là cũng hòm rồi. Mình sẽ dành tiếp sang cột thứ 3, đó là về kinh nghiệm. Kinh nghiệm này là ghi ra quãng thời gian tương ứng với những công việc mà bạn đã làm. Ở đây có sẵn cái mẫu rồi, bạn chỉ cần kích vào từng chữ và thay đổi thôi. Trong các khung văn bản của Canva thì sử dụng khá là giống Word. Bạn chỉ cần xóa đi và điền cái phần của mình vào thôi. Và điền cái công việc của mình vào thôi. Sau khi viết xong thì bạn hãy làm thao tác này giúp mình. Đó là chọn 3 thành phần này, 5 này, công việc này. Và bấm nút nhóm để nhóm 3 thành phần này lại. Bởi vì nó là một cụm ý, mình sẽ nhóm nó thành một cụm để lát nữa thì mình sẽ di chuyển các cụm đấy một cách dễ dàng. Rồi và mình viết tiếp một cụm khác này, đó là khoảng thời gian thứ 2 dành cho công việc thứ 2 của mình. Ở đoạn này thì mình muốn thêm tên của công ty mà mình đã làm vào, nhưng ở đây trong mẫu ban đầu thì không có, thì mình sẽ làm như sau. Đầu tiên mình sẽ chọn cả 3 thành phần, sau đó thì di chuyển cả 3 cái này lên phía trên để tạo khoảng không đã. Sau đó mình chọn cái phần chữ này, mình kéo lùi xuống. Mình sẽ xóa bớt cái đoạn chữ này đi, chỉ để lại một mục thôi. Rồi,
và mình bấm vào đây nhân bản, bấm nút nhân bản để nhân bản hai cái này lên. Rồi và mình sẽ thay cái đoạn trên này bằng là tên của công ty cũ mà mình đang làm. Các bạn chú ý các nút của Canva nhé. Nút nhân bản thì rất là hay được sử dụng. Mình sẽ viết ngắn gọn thôi để cho nó không bị nhiều chữ quá. Những cái gì không cần thiết thì có thể bỏ đi. Ở đây thì bạn bấm nút kéo dài ra này, đấy thì nó sẽ thành một dòng. Rồi, đẩy cái này lên và cho bôi đậm để tạo cái sự nổi bật hơn. Rồi, và đoạn này thì mình cũng ghi vào các công việc mà mình đã làm tại đây. Kinh nghiệm làm việc thì rất là quan trọng đối với nhà tuyển dụng. Vì thế mà mình khuyên các bạn là hãy viết một cách nhiều ý nhất có thể. Viết xúc tích và ngắn gọn nhưng mà viết được nhiều ý để họ biết được là các bạn đã làm trải qua nhiều công việc. Đặc biệt là ngôn từ sử dụng thì rất là quan trọng. Hãy dùng những từ ngữ mang tính chuyên môn trong ngành nghề của bạn. Và các từ ngữ nó phải có sự chuyên nghiệp. Đấy, các bạn có thể thoải mái di chuyển các thành phần ở trong này. Mình sẽ bôi đen đoạn này và bấm nút nhóm để gộp các thành phần này lại này. Nó là một cụm này. Rồi và tiếp tục cho cái quãng thời gian tiếp theo là cho cái công việc tiếp theo của mình. Ở đây cũng chưa có tên công ty, vì thế mình sẽ lên phần trên này, bỏ nhóm này và copy nhân bản cái tên của công ty đấy xuống đây và điền xuống đây. Ở đoạn trên thì các bạn nhớ nhóm trở lại. Nhóm lại các thành phần khi mà mình vừa bỏ nhóm đấy. Có một đặc điểm ở trong Canva là khi mà muốn nhân bản một thành phần trong một nhóm thôi thì các bạn phải bỏ nhóm đi rồi mới nhân bản được. Đấy, còn nếu mà khi bạn để nhóm thì mà bấm nút nhân bản thì nó sẽ nhân bản ra cả nhóm luôn. Khi viết kinh nghiệm làm việc này thì các bạn hãy rất là quan trọng ở phần từ ngữ. Hãy dùng đúng các từ trong chuyên môn ngành, như thế cũng sẽ thể hiện được sự chuyên nghiệp và hiểu biết của bạn về ngành. Đến đoạn này thì mình chưa viết xong, mình vẫn còn muốn viết tiếp thêm để đầy đủ những cái kinh nghiệm của mình. Mình nhìn lên toàn bộ thì mình thấy là ở đoạn trên này vẫn còn một khoảng trống. Đấy, vì thế mình sẽ đẩy toàn bộ các thành phần lên phía trên để có thêm khoảng trống để viết. Các bạn hãy nhìn cách mình làm nhé.
ở đoạn này thì cái đoạn này là đoạn thừa của mình muốn thay cái này bằng là điểm mạnh và điểm yếu. Đây cũng là hai phần rất là quan trọng mà các nhà tuyển dụng quan tâm. Thì mình sẽ sang đây này, mình copy này, bấm nút nhân bản này thì sẽ nhân bản cả nhóm luôn. Đấy, mình sẽ đưa cái nhóm này về phía này, xóa cái này đi, bấm nút delete là xóa được các bạn nhé. Hoặc là rồi, và chỗ này mình sẽ thay vào đây là điểm mạnh và ghi ra 3 điểm mạnh, và điểm yếu thì sẽ viết ra 2 điểm yếu. Phần logo này mình không có logo cá nhân riêng nên mình sẽ xóa đi, kích vào và bấm nút delete. Và mình sẽ thay bức ảnh ở đây bằng ảnh chân dung của mình. Các bạn vào nội dung tải lên, chọn thiết bị và tìm bức ảnh mà bạn muốn đưa lên. Đây, ở đây mình đã chuẩn bị sẵn một bức ảnh rồi. Mình sẽ bấm open để tải bức ảnh lên. Thì bạn phải xóa ảnh cũ bằng cách là kích vào ảnh này, bấm nút thùng rác và chọn nút xóa ảnh. Hãy chọn xóa ảnh nhá, nếu mà xóa khung thì sẽ xóa cả cái khung này. Bạn bấm vào bức ảnh ở bên nội dung tải lên thì tự bức ảnh nó sẽ nhảy vào phần thiết kế, cho nhỏ bức ảnh lại. Đưa ảnh về dạng hình vuông, bởi vì là khung của chúng ta đang là hình tròn mà, thì đưa vào đây nó sẽ vừa khiên được. Ok, các bạn cho to màn hình lên để nhìn toàn cảnh. Ở đây thì ảnh của mình đang có màu nâu cho nên là mình thấy nền màu xanh thì không được hợp lý lắm. Vì thế mà mình sẽ thay cho nền này thành nền màu nâu. Để làm nền màu nâu thì các bạn chọn nền màu, các bạn bấm vào nền này, xong bấm vào màu và chọn màu da cam, và đưa nó về di chuyển ở trong cái bảng màu ấy để nó ra cái màu nâu mà bạn muốn. Ok, đây mình sẽ chọn màu nâu đậm một chút. Vậy chúng ta đã hoàn thành xong được CV rồi. Còn hai cái mục ở cái tên này mình chưa đổi màu này. Đấy, mình sẽ đổi nốt sang màu nâu này. Các bạn vào màu thì nó sẽ hiện ra cái màu mà thiết kế đang dùng nhá. Thì để chuyển, sau đó bấm nút tải xuống thì các bạn tải ở bản là PDF tiêu chuẩn giúp mình. Đây, cái lần trước là mình đã tải một lần. Đó, vậy là bạn đã có một CV rất là chuyên nghiệp để gửi nhà tuyển dụng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ vào Gmail và bắt đầu soạn thư để viết cho nhà tuyển dụng. Đến này, các bạn viết đến email của công ty này. Chủ đề thì hãy viết như sau: ứng tuyển nhân viên marketing, gạch ngang tên của bạn. Ví dụ mình viết tên của mình này. Sau đó thì bạn viết kính gửi tên công ty các thứ, đúng không? Rồi xuống dòng và bạn viết gì đấy, thư tuyển dụng. Và ở bên dưới hãy ghi một câu là vui lòng xem thông tin chi tiết trong CV đính kèm. Đấy, tôi xin chân thành cảm ơn. Và bạn bấm vào nút đến file đính kèm và up lên bản CV PDF của mình. Và đây là kết quả từ bản CV trên Canva thì mình in ra bản cứng như thế này. Rõ ràng là với một bản CV đẹp và chuyên nghiệp thì chúng ta sẽ tự tin hơn rất là nhiều. Mình chúc các bạn thành công với việc làm CV trên Canva và nhận được lời mời phỏng vấn cho công việc mơ ước. Nếu như bạn cần hỗ trợ điều gì về Canva thì hãy kết bạn và nhắn tin trực tiếp với mình qua Facebook Vũ Hương Thảo. Mình có đặt đường link ở bên dưới của video, mình sẽ hỗ trợ trực tiếp cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.